chung là cũng là một năm mới trôi qua rồi thì không biết nói gì hơn, thì cầm cái pháo cũng biết rồi thì đốt ha. Nói chung là cũng là năm cũ bước qua năm mới rồi thì chúc tất cả anh em là một năm mới an khang thịnh vượng nha. Giờ mình đốt pháo thôi cũng một ngày vậy ha.